một loại vũ khí vốn được xếp vào nhóm pháo binh nhưng lại có thể bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách lên tới 500 km, xa hơn cả nhiều tên lửa hành trình, vừa được Trung Quốc đưa ra phô diễn trong cuộc tập trận quy mô lớn quanh Đài Loan. Điều này lập tức khiến giới quan sát quân sự quốc tế phải đặt câu hỏi, đây chỉ là một màn thị uy mang tính chính trị hay là tín hiệu cho một sự thay đổi căn bản trong tư duy tác chiến của Bắc Kinh? Hệ thống pháo phản lực PCL-191 với khả năng tấn công chính xác từ khoảng cách hàng trăm km đang làm mờ ranh giới giữa pháo phản lực truyền thống và tên lửa chiến thuật hiện đại. Khi những quả đạn được phóng đi từ đất liền Trung Quốc có thể bao phủ gần như toàn bộ Đài Loan, cán cân sức mạnh quân sự trong khu vực liệu có đang âm thầm dịch chuyển? Đừng rời mắt khỏi video này, bởi ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng bóc tách vì sao PCL-191 được coi là át chủ bài nguy hiểm nhất mà Trung Quốc đang đặt lên bàn cờ eo biển Đài Loan. Cuộc tập trận sứ mệnh công lý 2025 của Trung Quốc xung quanh Đài Loan đã thu hút sự chú ý đặc biệt của giới quan sát quốc tế không chỉ vì quy mô hay cường độ, mà còn bởi sự xuất hiện của một loại vũ khí được coi là át chủ bài mới của lục quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Hệ thống pháo phản lực PCL-191 vốn đã được đưa vào biên chế từ cuối thập niên 2010. Lần này được triển khai trong một bối cảnh nhạy cảm, ngay sát eo biển Đài Loan, khiến mọi thông điệp mà nó mang theo trở nên nặng ký hơn bao giờ hết. Việc PLA lựa chọn phô diễn PCL-191 trong một cuộc diễn tập liên hợp lớn không đơn thuần là thao tác huấn luyện thường lệ, mà phản ánh rõ ràng cách Bắc Kinh đang đặt loại vũ khí này vào vị trí trung tâm trong tư duy tác chiến hiện đại của mình. PCL-191 được thiết kế như một hệ thống pháo phản lực phóng loạt thế hệ mới, đặt trên khung gầm xe bánh lốp 8 bánh, cho phép di chuyển nhanh trên đường bộ và triển khai hỏa lực trong thời gian ngắn. So với các hệ thống pháo phản lực truyền thống vốn gắn với hình ảnh cồng kềnh và chậm chạp, PCL-191 mang dáng dấp của một vũ khí cơ động cao, phù hợp với yêu cầu tác chiến hiện đại, nơi tốc độ, khả năng sống sót và tính linh hoạt được đặt lên hàng đầu. Trong các hình ảnh và đoạn video được công bố từ đại lục, hệ thống này xuất hiện với các bệ phóng lớn, gọn gàng, sẵn sàng khai hỏa chỉ sau thời gian chuẩn bị ngắn, cho thấy mức độ hoàn thiện cao về mặt kỹ thuật và tổ chức vận hành. Điểm khiến PCL-191 trở thành tâm điểm chú ý chính là tầm bắn vượt trội so với các hệ thống pháo phản lực trước đây. Theo những thông tin đã được công bố và trích dẫn rộng rãi, PCL-191 có thể sử dụng nhiều loại đạn khác nhau, trong đó phổ biến nhất là đạn phản lực cỡ 370mm. Với loại đạn này, tầm bắn được đề cập có thể đạt tới khoảng 350 km, một con số từng được xem là không tưởng đối với pháo phản lực. Bên cạnh đó, hệ thống còn có khả năng sử dụng loại tên lửa đạn đạo chiến thuật cỡ 750mm, được gọi là Fire Dragon 480, cho phép vươn tới các mục tiêu ở khoảng cách lên tới 500 km. Dù chi phí của loại đạn này cao hơn đáng kể, nhưng việc tích hợp nó vào PCL-191 đã mở rộng phạm vi tác chiến của hệ thống lên một tầm hoàn toàn mới. Khả năng tấn công chính xác cao cũng là yếu tố quan trọng làm nên giá trị của PCL-191. Không còn giới hạn ở việc bắn phủ diện nhằm tạo hỏa lực áp đảo như pháo phản lực truyền thống. Các đạn phản lực của PCL-191 được cho là có thể dẫn đường để tấn công các mục tiêu cụ thể. Mỗi xe phóng bánh lốp 8 bánh có thể mang theo 8 quả đạn 370mm và mỗi quả trong số đó có thể được lập trình để đánh vào một mục tiêu khác nhau. Điều này cho phép PCL-191 thực hiện các đòn tấn công mang tính đánh điểm, nhằm vào các mục tiêu then chốt với độ chính xác cao, đồng thời vẫn giữ được ưu thế về số lượng và nhịp độ bắn của pháo phản lực. Sự khác biệt này khiến PCL-191 đứng ở một vị trí đặc biệt, nằm giữa ranh giới của pháo phản lực và tên lửa chiến thuật. Trong khi tên lửa thường có chi phí cao và số lượng hạn chế, pháo phản lực lại có ưu thế về khả năng bắn loạt với chi phí thấp hơn. PCL-191 kết hợp được cả hai yếu tố đó, cho phép PLA tiến hành các đòn tấn công tầm xa chính xác mà không phải phụ thuộc hoàn toàn vào các loại tên lửa đắt đỏ. Đây chính là lý do vì sao nhiều nhà phân tích cho rằng PCL-191 đã thiết lập những tầm bắn chưa từng có đối với một hệ thống pháo phản lực, đồng thời làm thay đổi cách nhìn truyền thống về vai trò của pháo binh trong chiến tranh hiện đại. Việc PCL-191 xuất hiện trong cuộc tập trận quanh Đài Loan càng làm nổi bật ý nghĩa chiến lược của nó. Những hình ảnh cho thấy các quả đạn được phóng đi từ đất liền Trung Quốc, bay qua khu dân cư để đánh trúng các mục tiêu mô phỏng trên biển xung quanh hòn đảo. Điều này không chỉ nhằm phô diễn khả năng kỹ thuật mà còn gửi đi thông điệp rõ ràng về phạm vi bao phủ hỏa lực mà PCL-191 có thể đạt được. Với tầm bắn khoảng 200 km, hệ thống này đã đủ khả năng tấn công các mục tiêu then chốt ở phần lớn khu vực phía Bắc và phía Tây Đài Loan. Khi sử dụng các loại đạn có tầm bắn xa hơn, phạm vi tác chiến có thể mở rộng để bao phủ gần như toàn bộ hòn đảo. Tầm quan trọng của PCL-191 còn được thể hiện qua cách PLA bố trí các đơn vị đầu tiên được trang bị hệ thống này. Hai trong số những lữ đoàn đầu tiên triển khai PCL-191 vào cuối thập niên 2010 được đặt tại Hồ Châu và Hạ Môn, những khu vực nằm trong tầm tác chiến trực tiếp đối với Đài Loan. Việc lựa chọn các vị trí này cho thấy ngay từ đầu, PCL-191 đã được định hướng phục vụ cho các kịch bản liên quan đến eo biển Đài Loan, chứ không đơn thuần là một vũ khí tăng cường chung cho lực lượng pháo binh. Nhận thức nội bộ trong PLA về vai trò của PCL-191 cũng được phản ánh qua những phát biểu được dẫn lại từ các quân nhân thuộc đơn vị sử dụng hệ thống này. Một thượng sĩ trong lữ đoàn pháo binh thuộc tập đoàn quân 72 từng nhận xét rằng tầm bắn của PCL-191 vượt hệ thống tiền nhiệm gần nhất tới 7 lần.
Câu nói thế hệ pháo phản lực mới đã mở rộng tầm bắn của chúng ta để bao phủ mọi nơi mà chúng ta muốn đánh không chỉ mang tính khích lệ nội bộ, mà còn hàm ý rõ ràng về phạm vi mục tiêu mà PLA đang tính tới trong các kịch bản tác chiến tương lai. Tất cả những yếu tố trên cho thấy PCL-191 không phải là một hệ thống pháo phản lực thông thường, mà là kết quả của quá trình đầu tư dài hạn nhằm tái định nghĩa vai trò của pháo binh trong học thuyết quân sự Trung Quốc. Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng quanh Đài Loan, việc đưa PCL-191 ra ánh sáng thông qua một cuộc tập trận quy mô lớn đã biến nó thành biểu tượng cho cách Bắc Kinh kết hợp giữa sức mạnh công nghiệp, công nghệ dẫn đường và tư duy tác chiến mới. Đây chính là nền tảng để hiểu vì sao PCL-191 được gọi là át chủ bài trong tay PLA, và vì sao sự xuất hiện của nó lại khiến eo biển Đài Loan trở thành tâm điểm chú ý của cả khu vực và thế giới. Để hiểu đầy đủ vì sao PCL-191 được coi là át chủ bài trong các cuộc tập trận quanh Đài Loan, cần đặt hệ thống này vào bối cảnh cụ thể của kịch bản xung đột eo biển. Đài Loan là một không gian chiến lược đặc biệt, nơi khoảng cách địa lý ngắn nhưng mật độ mục tiêu quân sự và dân sự cao, đồng thời hệ thống phòng thủ được xây dựng nhiều tầng, nhiều lớp. Trong môi trường như vậy, một loại vũ khí vừa có tầm bắn xa, vừa có độ chính xác cao, lại có thể triển khai với mật độ lớn như PCL-191 mang ý nghĩa hoàn toàn khác so với vai trò pháo binh truyền thống. Với tầm bắn khoảng 200 km, PCL-191 đã đủ khả năng bao phủ phần lớn các mục tiêu then chốt ở khu vực phía Bắc và phía Tây Đài Loan. Đây là những khu vực tập trung nhiều căn cứ không quân, cảng biển, trung tâm chỉ huy và hạ tầng quân sự quan trọng. Trong trường hợp tầm bắn được mở rộng lên 350 km hoặc xa hơn với các loại đạn cỡ lớn, phạm vi tác chiến của PCL-191 có thể chạm tới gần như toàn bộ hòn đảo. Điều này đồng nghĩa với việc từ sâu trong đất liền Trung Quốc, PLA vẫn có thể gây áp lực hỏa lực liên tục lên các mục tiêu trọng yếu của Đài Loan mà không cần phải đưa lực lượng quá gần khu vực giao tranh. Một trong những vai trò then chốt của PCL-191 trong kịch bản eo biển Đài Loan là bào mòn và làm suy yếu hệ thống phòng không của đối phương. Trước bất kỳ chiến dịch quân sự quy mô lớn nào, việc làm giảm hiệu quả của mạng lưới radar, tên lửa phòng không và các trạm chỉ huy luôn được xem là ưu tiên hàng đầu. Với khả năng bắn loạt nhiều đạn dẫn đường chính xác, PCL-191 có thể được sử dụng để tấn công các mục tiêu phòng không cố định hoặc bán cố định, buộc đối phương phải tiêu tốn nguồn lực đáng kể để đánh chặn hoặc sửa chữa. Việc này không chỉ gây tổn thất vật chất mà còn tạo ra áp lực tâm lý và làm gián đoạn khả năng phản ứng nhanh của hệ thống phòng thủ. Khác với các đòn không kích vốn phụ thuộc nhiều vào thời tiết, khả năng tiếp cận không phận và nguy cơ tổn thất máy bay, pháo phản lực tầm xa như PCL-191 cho phép duy trì nhịp độ tấn công ổn định với chi phí thấp hơn. Mỗi xe phóng có thể mang theo nhiều quả đạn và với khả năng cơ động cao, các đơn vị PCL-191 có thể nhanh chóng thay đổi vị trí sau khi bắn để tránh bị phản pháo. Trong bối cảnh eo biển Đài Loan, nơi không gian tác chiến bị giám sát chặt chẽ bởi nhiều phương tiện trinh sát hiện đại, khả năng bắn rồi rút này giúp tăng đáng kể khả năng sống sót của hệ thống. PCL-191 cũng được kỳ vọng đóng vai trò quan trọng trong giai đoạn mở màn của một kịch bản xung đột. Trước khi không quân và hải quân triển khai các hoạt động quy mô lớn, pháo phản lực tầm xa có thể được sử dụng để tấn công các mục tiêu đã được xác định trước, làm tê liệt một phần hạ tầng quân sự và tạo điều kiện thuận lợi cho các lực lượng khác. Việc sử dụng pháo phản lực trong giai đoạn này còn giúp PLA giảm phụ thuộc vào các loại tên lửa chiến lược đắt tiền, vốn thường được dành cho những mục tiêu đặc biệt quan trọng hoặc mang ý nghĩa răn đe cao. Trong các giai đoạn tiếp theo, PCL-191 có thể tiếp tục đóng vai trò hỗ trợ hỏa lực, duy trì áp lực liên tục lên đối phương. Các mục tiêu như cảng biển, tuyến tiếp tế, kho nhiên liệu hoặc các điểm tập kết lực lượng có thể trở thành đối tượng tấn công nhằm làm gián đoạn khả năng duy trì chiến đấu của Đài Loan. Khả năng bắn chính xác từng mục tiêu riêng lẻ cho phép PLA linh hoạt điều chỉnh hỏa lực theo diễn biến chiến trường, thay vì chỉ dựa vào các đợt tấn công lớn, dễ bị phát hiện và đánh chặn. Việc bố trí các lữ đoàn PCL-191 tại những khu vực như Hồ Châu và Hạ Môn càng cho thấy rõ định hướng sử dụng hệ thống này trong kịch bản eo biển. Từ các vị trí này, PCL-191 có thể tận dụng lợi thế về chiều sâu chiến lược, vừa nằm trong phạm vi bảo vệ của hệ thống phòng không Trung Quốc, vừa đủ gần để thực hiện các đòn tấn công tầm xa hiệu quả. Điều này tạo ra một thế trận trong đó PLA có thể duy trì sức ép hỏa lực liên tục mà không cần phải đưa lực lượng pháo binh vào những vị trí dễ bị tổn thương. Các hình ảnh từ cuộc tập trận cho thấy đạn của PCL-191 bay qua khu dân cư trước khi đánh trúng các mục tiêu mô phỏng trên biển quanh Đài Loan. Dù đây chỉ là diễn tập, nhưng việc công khai những hình ảnh như vậy mang ý nghĩa truyền thông và tâm lý rất rõ ràng. Nó không chỉ gửi thông điệp răn đe tới Đài Loan, mà còn nhằm nhấn mạnh với các bên liên quan khác rằng PLA đã sẵn sàng sử dụng những công cụ hỏa lực tầm xa chính xác trong các kịch bản thực tế. Phát biểu của các quân nhân PLA về việc tầm bắn của PCL-191 vượt xa các hệ thống tiền nhiệm và có thể bao phủ mọi nơi mà chúng ta muốn đánh cũng cần được nhìn nhận trong bối cảnh này. Đây không chỉ là lời khẳng định về khả năng kỹ thuật, mà còn phản ánh sự tự tin ngày càng tăng của PLA vào khả năng kiểm soát không gian tác chiến quanh eo biển Đài Loan. Khi pháo phản lực có thể đảm nhiệm những nhiệm vụ từng thuộc về tên lửa hoặc không quân, sự linh hoạt trong kế hoạch tác chiến của PLA sẽ được mở rộng đáng kể. Từ góc độ chiến lược, PCL-191 góp phần tạo ra một lớp hỏa lực trung gian, nằm giữa pháo binh truyền thống và tên lửa chiến lược. Lớp hỏa lực này cho phép Trung Quốc duy trì áp lực quân sự ở mức cao mà vẫn kiểm soát được mức độ leo thang.
Trong một môi trường nhạy cảm như eo biển Đài Loan, nơi mọi động thái quân sự đều có thể dẫn tới phản ứng dây chuyền từ các cường quốc khác, khả năng điều chỉnh linh hoạt mức độ sử dụng hỏa lực là yếu tố đặc biệt quan trọng. Tất cả những điều đó cho thấy vai trò của PCL-191 trong kịch bản eo biển Đài Loan không chỉ dừng lại ở việc tăng cường hỏa lực, mà còn gắn liền với cách PLA định hình lại toàn bộ cấu trúc tác chiến của mình. Đây là công cụ để Trung Quốc kết hợp giữa sức mạnh quân sự, răn đe tâm lý và tính toán chiến lược dài hạn, khiến mọi kịch bản liên quan tới eo biển Đài Loan trở nên phức tạp và khó đoán hơn. Sự xuất hiện của PCL-191 trong cuộc tập trận quanh Đài Loan không chỉ mang ý nghĩa khu vực, mà còn phản ánh một xu hướng rộng lớn hơn trong tư duy quân sự toàn cầu, nơi pháo phản lực tầm xa đang được tái định vị như một trong những công cụ tác chiến quan trọng nhất của chiến tranh hiện đại. Trong nhiều thập niên, pháo binh từng bị coi là vũ khí hỗ trợ, đóng vai trò thứ yếu so với không quân và tên lửa chính xác cao. Tuy nhiên, những diễn biến thực tế trên các chiến trường gần đây đã buộc nhiều quân đội phải nhìn nhận lại vai trò của pháo phản lực, và PCL-191 là một trong những biểu tượng rõ ràng nhất cho sự thay đổi đó. Cuộc chiến Nga-Ukraine đã đóng vai trò như một phòng thí nghiệm khắc nghiệt, nơi hiệu quả của pháo phản lực được phơi bày rõ ràng trước mắt thế giới. Tại đây, các hệ thống pháo phản lực phóng loạt đã chứng minh khả năng phá hủy hạ tầng quân sự, kho tàng, tuyến tiếp tế và cả các trung tâm chỉ huy với chi phí thấp hơn nhiều so với các đòn không kích bằng máy bay hoặc tên lửa hành trình. Chính bối cảnh này đã khiến pháo phản lực, vốn từng bị xem là vũ khí của chiến tranh quy ước cũ, quay trở lại vị trí trung tâm trong tư duy tác chiến của nhiều quốc gia. Đối với Trung Quốc, việc phát triển và hoàn thiện PCL-191 có thể được xem là bước đi đón đầu xu thế này, thay vì chỉ phản ứng thụ động trước những bài học rút ra từ các cuộc xung đột khác. So với các hệ thống pháo phản lực do Mỹ và các nước NATO triển khai, PCL-191 nổi bật nhờ tầm bắn vượt trội. Những hệ thống như HIMARS đã tạo dựng danh tiếng lớn nhờ độ chính xác cao và khả năng cơ động, nhưng tầm bắn của chúng, đặc biệt khi sử dụng các loại đạn thông thường, vẫn bị giới hạn ở mức thấp hơn đáng kể so với con số mà PCL-191 được đề cập. Trong khi đó, PCL-191 với khả năng vươn tới 350 km hoặc thậm chí 500 km khi sử dụng các loại đạn cỡ lớn, đã đẩy pháo phản lực Trung Quốc vào một phân khúc hoàn toàn khác, nơi ranh giới giữa pháo binh và tên lửa chiến thuật trở nên mờ nhạt. Lợi thế về tầm bắn này không chỉ mang ý nghĩa kỹ thuật, mà còn tạo ra những khác biệt chiến lược quan trọng. Khi pháo phản lực có thể tấn công mục tiêu ở khoảng cách hàng trăm km, các yêu cầu về triển khai lực lượng và bảo vệ hậu cần sẽ thay đổi đáng kể. Trung Quốc có thể duy trì các đơn vị PCL-191 sâu trong lãnh thổ của mình, dưới sự che chắn của hệ thống phòng không nhiều tầng, trong khi vẫn gây áp lực hỏa lực mạnh mẽ lên các khu vực mục tiêu. Đây là lợi thế mà không phải quốc gia nào cũng có thể dễ dàng đạt được, đặc biệt là những nước phải phụ thuộc nhiều vào các loại vũ khí nhập khẩu hoặc có chuỗi cung ứng công nghiệp quốc phòng hạn chế. Trong bức tranh so sánh rộng hơn, các hệ thống pháo phản lực của Trung Quốc và Triều Tiên thường được nhấn mạnh là có lợi thế đáng kể về tầm bắn so với nhiều đối thủ nước ngoài. Điều này phản ánh một hướng tiếp cận khác biệt trong phát triển vũ khí, nơi tầm bắn và khả năng bắn loạt được ưu tiên song song với độ chính xác. PCL-191 là ví dụ điển hình cho cách Trung Quốc kết hợp các yếu tố này, tạo ra một hệ thống có thể đáp ứng nhiều kịch bản tác chiến khác nhau, từ răn đe chiến lược cho tới hỗ trợ hỏa lực trực tiếp. Ảnh hưởng của công nghệ pháo phản lực Trung Quốc không chỉ giới hạn trong biên giới quốc gia. Việc chia sẻ hoặc chuyển giao công nghệ liên quan tới pháo phản lực cho Belarus trong khuôn khổ chương trình Polonet cho thấy Trung Quốc đang dần mở rộng dấu ấn của mình trong lĩnh vực này trên phạm vi quốc tế. Chương trình Polonet, với sự kết hợp giữa bệ phóng và đạn do Trung Quốc sản xuất cùng các phương tiện cơ động do Belarus chế tạo, là minh chứng cho khả năng linh hoạt của công nghiệp quốc phòng Trung Quốc trong việc hợp tác và tùy biến công nghệ theo nhu cầu của đối tác. Điều này không chỉ mang lại lợi ích kinh tế, mà còn góp phần làm thay đổi cán cân sức mạnh ở những khu vực khác, như Đông Âu. Trong bối cảnh các nước NATO tăng cường đầu tư vào pháo phản lực có nguồn gốc từ Mỹ và Hàn Quốc, sự nổi lên của PCL-191 đặt ra câu hỏi về tương lai của cuộc cạnh tranh công nghệ trong lĩnh vực này. Khi nhiều quốc gia nhận ra rằng pháo phản lực có thể đảm nhiệm những nhiệm vụ từng được giao cho không quân hoặc tên lửa, nhu cầu về các hệ thống có tầm bắn xa hơn, chính xác hơn và chi phí hợp lý hơn sẽ tiếp tục tăng. PCL-191, với những thông số được đề cập, đang cho thấy Trung Quốc không chỉ theo kịp mà còn có thể vượt lên trong một số khía cạnh của cuộc đua này. Tuy nhiên, việc đặt PCL-191 vào bức tranh quân sự toàn cầu cũng cần một góc nhìn thận trọng. Dù tầm bắn và khả năng tấn công chính xác là những ưu thế rõ ràng, hiệu quả thực tế của hệ thống này vẫn phụ thuộc nhiều vào các yếu tố hỗ trợ như trinh sát, chỉ thị mục tiêu và bảo vệ trước các đòn phản công. Trong chiến tranh hiện đại, pháo phản lực tầm xa không thể hoạt động độc lập mà phải được tích hợp chặt chẽ vào một mạng lưới tác chiến hợp nhất. Việc Trung Quốc có thể duy trì và bảo vệ mạng lưới này ở mức độ nào trong một kịch bản xung đột cường độ cao vẫn là câu hỏi mở đối với các nhà phân tích quốc tế. Dẫu vậy, không thể phủ nhận rằng PCL-191 đã trở thành một biểu tượng cho sự thay đổi trong tư duy quân sự của Trung Quốc và cho xu hướng pháo phản lực hóa chiến tranh hiện đại trên phạm vi toàn cầu. Sự xuất hiện của hệ thống này trong cuộc tập trận quanh Đài Loan không chỉ nhằm gửi thông điệp tới các đối thủ tiềm tàng trong khu vực, mà còn là lời khẳng định rằng Trung Quốc đang đầu tư nghiêm túc vào những loại vũ khí có khả năng tạo ra tác động lớn với chi phí tương đối thấp. Trong bức tranh rộng lớn của cạnh tranh quân sự toàn cầu,
PCL-191 vì thế không chỉ là một hệ thống pháo phản lực, mà là một dấu mốc cho thấy vai trò của pháo binh đang được tái định nghĩa trong thế kỷ 21. Sự xuất hiện của pháo phản lực PCL-191 trong cuộc tập trận quy mô lớn quanh Đài Loan cho thấy rõ cách Trung Quốc đang tái định hình vai trò của pháo binh trong chiến tranh hiện đại. Đây không còn là hình ảnh pháo phản lực truyền thống với nhiệm vụ bắn phủ diện ở tầm trung, mà là một hệ thống hỏa lực tầm xa, chính xác cao, có khả năng đảm nhiệm những nhiệm vụ từng được giao cho tên lửa chiến thuật hoặc không quân. Với tầm bắn được đề cập lên tới 500 km, PCL-191 đã làm mờ đi ranh giới giữa pháo binh và tên lửa, đồng thời mở rộng đáng kể không gian tác chiến của lục quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc. Trong bối cảnh eo biển Đài Loan, ý nghĩa của PCL-191 càng trở nên rõ ràng hơn. Khả năng tấn công từ sâu trong đất liền Trung Quốc cho phép PLA duy trì sức ép hỏa lực liên tục mà không cần đưa lực lượng tới những vị trí quá rủi ro. Điều này vừa mang giá trị quân sự, vừa tạo ra hiệu ứng răn đe tâm lý mạnh mẽ. Khi các mục tiêu trọng yếu trên Đài Loan có thể nằm trong tầm bắn của pháo phản lực, bài toán phòng thủ trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Bộ đối phương phải phân tán nguồn lực để đối phó với một mối đe dọa khó dự đoán và có chi phí tương đối thấp cho bên tấn công. Ở tầm rộng hơn, PCL-191 phản ánh một xu hướng chung của chiến tranh hiện đại, nơi pháo phản lực tầm xa đang được đánh giá lại và đầu tư mạnh mẽ sau những bài học từ các cuộc xung đột gần đây. So với tên lửa hành trình hay không kích bằng máy bay, pháo phản lực mang lại sự cân bằng giữa hiệu quả, chi phí và khả năng duy trì nhịp độ tấn công. Trung Quốc, với năng lực công nghiệp quốc phòng lớn, dường như đang tận dụng tối đa lợi thế này để xây dựng một lớp hỏa lực trung gian, đủ mạnh để răn đe nhưng vẫn linh hoạt trong việc kiểm soát mức độ leo thang. Tuy nhiên, PCL-191 cũng không phải là một vũ khí vạn năng. Hiệu quả thực sự của hệ thống này phụ thuộc nhiều vào khả năng trinh sát, chỉ thị mục tiêu và bảo vệ trước các đòn phản công. Trong một kịch bản xung đột phức tạp và có sự can dự của nhiều bên, việc duy trì ưu thế hỏa lực sẽ là một thách thức lớn. Dẫu vậy, việc Trung Quốc lựa chọn đưa PCL-191 ra phô diễn trong tập trận quanh Đài Loan cho thấy niềm tin ngày càng lớn của Bắc Kinh vào loại vũ khí này và vai trò trung tâm mà nó có thể đảm nhiệm trong các kế hoạch tác chiến tương lai. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích chuyên sâu, có hệ thống và dễ hiểu về các loại vũ khí, chiến lược quân sự và những điểm nóng trên thế giới, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để kênh tiếp tục mang đến những hồ sơ quân sự chi tiết và cập nhật nhất, giúp bạn hiểu rõ hơn những gì đang thực sự diễn ra phía sau các bản tin thời sự.